Chào mọi người nhé. Hôm nay thì mình sẽ sửa một cái âm siêu tốc và một cái bếp từ đơn của Nhật nhé. Không biết là anh thợ ấy cắm nhầm hay là gì. Mình cũng đang gấp nên là mình xử lý cái siêu tốc trước nhé. Siêu tốc để cho bác khách vừa mới mang xong. Bác đang cần gấp để cho con gái. Cái này các bạn sửa siêu tốc thì các bạn quan sát xem cái nhận cái mình xem là cái chân này nó có đạp lên không nhé. Chân này nó mà một chân này nó bị đạp xuống mà nó không tiếp xúc được là mình không dùng được nhá. Nhiều khi nó bị cùi xuống ấy, nó bị mắc ấy, các bạn có thể gõ vậy là nó đàn hồi nó bật lên là các bạn có thể đun được ngay. Hoặc là các bạn lấy cái tô vít hay là cái vật dụng nhỏ các bạn gãy lên để cho nó thẳng lên. Thẳng lên thì mình đặt là nó có điện đây. Còn con này thì con này bật hiện tượng là không có đèn sáng nhá. Đây, có cái đèn ở đây này. Hiện tượng đèn là không có đèn sáng này. Mình nhìn đây có ánh điện này thì nó giống đèn sáng lắm nhưng không phải. Có những con mà có đèn sáng mà không nóng thì là khả năng là mình vứt luôn nhá. 99,99% là nó cháy may so. 1% là hiếm, rất cực hiếm, nó là đứt ở cái dây ủ dưới, cái dây mà dẫn vào sợi đốt. Con siêu này vẫn trên 24 tháng 6 này, chưa tháo mà còn tèm nguyên này. Trước khi mình thấy tháo đế này thì mình lên kiểm tra cái phần công tắc nhé. Đây thì mình chưa kiểm tra phần công tắc đâu. Mình bật xem nó có cái tiếng này. Đấy, các bạn nghe cái tiếng nó lẩy rất là to thì là khả năng hỏng công tắc rất là ít nhá. Thì trường hợp nó hỏng là thường nó rất nóng sinh ra là cái từ nó kém, cái lò xo nó kém, nó không đạp khỏe nhé. Đây mình sẽ đo luôn công tắc này. Các bạn không có đồng hồ đo nhé, sửa tay bo ấy, thì mình tháo ra, mình là dùng cái sợi dây mình đấu hai cái đầu công tắc và mình cắm điện, mà thấy nó lên điện thì là hỏng công tắc. Mình đo này, có đồng hồ thì mình đo thôi. Trong trường hợp này nó hỏng công tắc nhé. Đấy, trường hợp hiếm hoi nó hỏng ấy. Các bạn nhìn này, hiếm hoi nó hỏng công tắc. Thế là mình lại tháo đế này, đấy, mất công đấy. Và khi bắt bệnh thì nó xác suất nó vào rơi đúng cái phần trăm hiếm khi xảy ra, nên là nhiều khi mình cũng chủ quan. Nên là việc sửa chữa là mình cứ làm cái xác suất trước này. Bạn nghe rất là rõ nhé, mà đo nó không hề thông nhé. Này, thử lại trước khi mình phải thử này. Đấy. Còn không có thì đấy. Tháo cái này ra để riêng này. Nhớ cái đầu cắm nhé. Con này nhìn cái khả năng cái công tắc này cũng đã thay rồi này. Đấy, nó bị sùi này. Bạn nhìn này, nó nóng quá này. Đấy. Đấy, nó chính nó bị mô be này. Mô ve này là nó sinh nhiệt nhé. Nên là khi mà mình sửa xong ấy, trước khi ấy mình phải bóp này. Bóp cho nó căng vào. Cái nào kém quá thì có thể thay nhá. Bóp vào để cho nó cái bóp trước nhá. Không có chuyện cắm vào rồi mới bóp nhá. Cắm này bóp thì nó không có tác dụng gì đâu. Đấy, này lẩy rất là tốt này. Này ở bên trong bên trong này nó có cái tiếp điểm này. Đấy, bên trong này có cái tiếp điểm này. Tiếp điểm này nó không chạm vào nhá. Này thì theo các bạn có sửa được không? Mình cũng chưa sửa cái này bao giờ. Là mình toàn thay mới đấy. Sửa nó không đảm bảo nên là mình ít khi thay.
Cái này thì nó là sập vào. Đây mình sẽ tháo cho các bạn xem. Không có điều kiện thì các bạn có thể tập sửa. Đây nó có cái móc này. Cái bản chất của cái này là nó cái tiếp điểm nó không đạt tới đây. Tiếp điểm, hai cái tiếp điểm này, nó sinh ra cái nó nóng cái chân bên này nhá. Nên là nó không đạt được lên. Thì mình có thể ban đầu mình cứ thò tô vít, mình hơi đẩy cái phần trên này xuống là hai bên này nó sẽ đạp nhau rồi. Bóp lại cốt bên này là mình cũng dùng ok nhá. Còn mình sẽ ưu tiên thay mới để cho khách dùng nữa cho nó an tâm nhá. Và đây là công tắc mới này. Đấy, các bạn nghe, nó nghe rất là thanh nhá. Này, khi mà mình không có cái công tắc này, các bạn lấy cái hai sợi dây điện, các bạn nối hai cái đầu vào nhau và cắm có lên điện thì là hỏng công tắc nhé. Đây, khi mình bóp chặt thì bây giờ mình cắm vào nó chắc và nó hơi khó vào nhá. Đấy, mình cắm vào, các bạn lắc nhẹ nhé. Lắc nhẹ là nó không lỏng thì là ok nhá. Thì nó sẽ tránh cái tình trạng là mô ve nhé. Mô ve nó trong lối điện nó rất nguy hiểm nhé. Nó sẽ gây ra cháy, gây ra sinh nhiệt, là nó hỏng rất là nhiều thứ. Nên là mình làm gì đấy là không phải cứ như này mình đấu điện ở nhà đấy. Đấy, các bạn nghe tiếng sửa chữa này mình đấy, các bạn nghe tiếng nó giòn, nó rất là giòn, nó không như ban đầu nhá. Nên là cái việc nghe và mình ghi nhớ cái tiếng nó hoạt động để mình bắt bệnh rất là quan trọng. Khi nó như bác sĩ chẳng hạn đấy, mình con này trước đấy thợ trước cũng nó rít hay là hoặc là lắp nhầm này, thợ trước đã lấy cái dao, thợ trước đã lấy cái dao này khoét lại này, khoét là để cái này nó rộng ra này. Trong quá trình lắp các bạn nhìn nhé, cái này nó có bị đẩy cái phần thân dưới lên nhá, làm cái lắp này nó hở nhá, hở sinh ra hơi nó đẩy vào nó thổi vào cái công tắc này để nó ngắt nhiệt, nó bị kém đi nhá. Vì cái này nó nguyên lý làm việc nó là ngắt bằng hơi, mà hơi nước nó đẩy vào cái chân công tắc nó có một cái cơ cấu nó nhiệt nhá, nó dựa vào nhiệt độ để nó ngắt nhá. Nên là mình nhìn thấy nó sai khác với hàng mới thì mình phải xử lý làm sao nó chuẩn nhất để cho nhiệt độ nó ngắt nó chuẩn. Nhiệt độ nó ngắt chuẩn thì nó sẽ không sinh ra những cái bệnh linh tinh khác. Nóng quá cái tiếp điểm nó làm việc quá cái sức của nó, nên là nó sinh ra sùi nhá, hoặc là do bản thân của nó bị mô ve nhá. Mình nắp mình cũng nhìn xem là cái dây này nó có bị vào lỗ không, mình xoắn là nó hở điện nhé. Cái này thì những cái anh em thợ thì cái này nó quá đơn giản này. Các bác sửa tại nhà thì tự thay tự xử lý thì nhiều khi nó mình bắt xong thì mình thử thôi. Hy vọng là hỏng mối công tắc rồi. Bật điện này, bật công tắc này, sáng đèn này nhá. Đây các bạn nhìn này, đấy đèn sáng này, đèn sáng nhìn này. Nếu mà sửa có cái đồng hồ này các bạn nhìn này, đấy ăn này, 1500W này, đó này đã ok nhá. Mình sẽ chuyển sang sửa cái bếp từ nội địa Nhật nhé.
Tiếp tục cái bếp này Airfix của bếp điện 100 nhé. Đây, bạn nhìn này, điện 100V nhá, 1400W này, 50 đến 60 Hz này. Mình vừa sửa cái siêu tốc để điện 220 này. Các bạn nhớ nhìn cái đồng hồ nhá, không lại cắm nhầm đấy. Mình nhiều khi làm một ngày mà sửa chữa mình không để ý cái nào mình thành cắm nhầm ấy. Thử cắm điện này, không thấy ăn dòng nhá, không thấy hiện tượng gì nhá. Dây này, dây của mình nó ok rồi đấy, nên là khả năng bếp nó có chết công suất hay gì đó rồi nhá. Tháo thực tế ra xem. Cầm cái bếp từ đơn này của Nhật cầm rất là lặng tay nhá, rất là đầm này. Mình sửa khá nhiều bếp đơn của Nhật rồi. Công suất thì mắc tối đa nó chỉ 1400W thôi. Họ sản xuất rất là cầu kỳ, nhưng mỗi tội là công suất nó hơi thấp nhá. Những bếp đơn mà công suất cao thì lại giá nó rất là cao nhá. Cái bếp mà giá 2000 hơn 2000W ấy, mà điện 100 nhá. Mình không nói đến những cái dòng điện, dòng có chạy điện 200 nhé. Đấy, bếp này, bếp này các bạn nhìn mâm này, mâm đồng đấy, nhìn khá là chất nhá. Quạt này chạy quạt DC 16V này. Đấy, DC 16V này. Con này không vào điện thì theo phán đoán của mình có thể là một là hỏng nguồn cấp trước, hai là chết công suất. Thang đo thông mạch này mình đo cầu chì, nếu cầu chì mà đứt thì là cầu chì không đứt nhá. Cầu chì không đứt thì xảy ra trường hợp chết nguồn cấp trước. Thứ hai là vẫn chết công suất nhưng mà cắm mà nhảy áp nhé. Đây nó có một cái cầu chì nhiệt này, cầu chì quá nhiệt ở cấp nguồn này vào này. Mình sẽ đo xem nhá, xem là nhiều khi là cái mặt bếp nó nóng quá nhá, mặt bếp nó nóng quá, nó chạy để quá nhiệt độ là cái cầu chì này nó sẽ ngắt nhé. Giống như cái bếp mà made in China, nó có một cái cầu chì ở đây. Đây, mình sẽ kiểm tra check luôn nhá. Tháo mâm ra đây, mâm mình kiểm tra luôn ngay này. Đây là vòng qua sợi dây ở đây này, vòng qua sợi dây đây. Thì mình sẽ dùng cái này để mình kiểm tra trực tiếp nữa nhá. Có thể đâm cái đầu này, đầu nhọn nên mình có thể đâm mình kiểm tra luôn nhá. Ồ, vậy khả năng cao là chết cái con cầu chì nhiệt ở đây nhá. Vậy pan này lại siêu đơn giản này, mà tại sao nó lại sinh ra cái nóng quá nhiệt ở trên mâm này? Đun công suất nó cao quá. Đây, tháo ra này, tháo ra đo trực tiếp trên chân nó nhé. Hai chân này không thông mạch này. Con này trên thân ghi 107 độ C, chạy điện 220V là 10A, con chạy điện 100V là 15A, 125V là 15A. Vậy chỉ đứt cầu chì nhiệt thôi nhá. Mình để thay cầu chì nhiệt xem nó có lên nguồn không, xem ở trong nó còn hỏng những cái gì nữa không. Đây là mình đã thay xong này, các bạn nhìn này,
Đấy, thông số của nó này 107 độ C này, 10A ở 250V này, và 15A ở 125V hoặc đến 135V đấy. Có nghĩa là khi từ 125 đến 135 thì nó cầu chì này nó tương đương với cái 15A. Còn mình có thể, mình không có cầu chì 100 thì mình thay cầu chì 10A này, 250V đây mình thay cầu chì 15A này, 10A. Đây cái con này cầu chì nhiệt nhé bạn nhé, cầu chì nhiệt nhé, không phải mình thay cầu chì khác mà làm việc không đúng đâu. Cái này có bỏ đi được không? Câu trả lời của mình là có, nhưng tạm thời thôi, và mình dùng nó không bị quá nhiệt nhá. Cái này nó có nhiệm vụ ngắt khi mặt bếp quá nóng, thì cái này có thể trong tình trạng là tại sao quá nóng, khi đun nước quá lâu, sinh ra cái mặt bếp nó quá nóng. Cái con này 107 độ C. Đây mình không có 107, mình thay 105 độ C này. Mình sửa nồi cơm này có cái cầu chì nhiệt 105 độ C nên mình thay vào vẫn ok nhá, chênh nhau 2 độ thì mình nghĩ là nó ngắt sớm một tí cũng không vấn đề gì. Cái mặt bếp từ thì không mấy khi nó chạy đến cái nhiệt độ 105 độ C nhá. Đây mình sẽ cấp nguồn luôn nha, cấp nguồn xem nó có nguồn không nha. Đấy, các bạn thấy đây là nó lỗi, có khi nhiều khi là lỗi mình sử dụng nhá, mình đun bếp mình quên mất là không ngắt bếp, nó cạn nước đó, các bạn nhìn thấy nó đã kêu tít rồi nhá. Mình sẽ bấm thêm này, cấp bật nguồn này. Mình nhìn cái tên hãng mình mới nhớ ra, cái bếp này nó có một cái nút ấn ở dưới này. Đấy, các bạn phải ấn cái này lên xong nó mới lên nguồn cả. Mình không ấn lên nguồn như kiểu bếp Made in China nhá, ấn giữ này, nghe tiếng tít này. Đó, tít là khi đó mình mới bật được nguồn nhá. Con này đang có hiện tượng mất led này. Là bạn, con này nó khả năng nó báo E0 nhá. Chẳng qua là nó mất led nên mình không nhìn thấy cái led này nó hiển thị đây. Con này mình sẽ check qua cái led này xem có xử lý được không, và sẽ test cho mọi người xem nó có bị bệnh gì nữa không nhá. Đây sau khi lật lên này thì mình thấy cái này nó có hiện tượng bẩn này, cái chân này, cái chân nét này có hiện tượng bị rụng ra nhá. Đấy, chân này hiện tượng nó bị bung chân. Mình sẽ hút hết cái thiếc cũ đi để bổ sung và thay cái thiếc mới, vệ sinh cái này đi, và mình xem là led nó lên không nhá. Mình cái chỗ này nó có hiện tượng là bị oxy hóa đường mạch này, nên mình đã cạo đi này và mình đã bổ sung rồi nhá. Các bạn, cái hàn này các bạn hút hết cái thiếc cũ đi. Cái thiếc cũ nó đã lâu năm rồi, nhiều khi nó bị rỗng chân nên là nhiều khi sửa cái điện tử này nó gặp phải những cái nó rỗng chân, nó không dẫn là mình không bắt được đúng nó, nên nhiều khi dò rất là mệt nhá. Cái này nên là đấy, mình khi mình hàn thiếc mới và mình ngửi thấy có mùi như kiểu cất rán hay mùi hôi hôi không. Dù nhìn không có rán đây nhưng mà rất là hôi nhá.
nên nhiều khi mình nhìn nó là đẹp thế thôi, nhưng mà chưa chắc nó đã ok đâu. Nên là mình phải hút hết gì nhá, hút sạch nha, hút sạch rồi hàn mới nha. Chứ còn cái việc hàn đắp thêm thì mình khuyên là nó cũng chả đáng bao nhiêu đâu. Xong thì mình vệ sinh sạch sẽ đi. Cái hiện tượng mất led này thì nhiều khi nó bản chất cái con led, nhưng mà cái đường dẫn truyền của nó vào, nó bị truyền dẫn vào ấy, nó bị lỗi nhá, là nó không dẫn được vào con led nó không có cái tín hiệu để nó sáng nhé. Đấy, mình nhìn thấy mấy cái chỗ xỉn xỉn này, mình sẽ gạo sạch đi, gạo sạch để vệ sinh đi. Đấy, mình hàn đắp tiếp vào, rồi mình lại vệ sinh đi. Vệ sinh sạch sẽ đi. Các bạn nào mà kỹ càng hơn thì mua cái sơn phủ mạch nhé, sơn cho nó thì là bao bền luôn. Đây nha, rồi mình sẽ bật nguồn lên này. Giữ này, sáng này. Giữ cái là tắt luôn. Ấn một cái thôi, không cần giữ đâu. Đã lên này. Đấy, các bạn nhìn thành quả này. Mình hơi kéo cái dây tí là dây nó lỏng ấy. Ấn nhẹ này. Đấy, các bạn nhìn đấy. Đã hết bị led nhé. Báo E1 này. Này. Đấy. Đèn led ok luôn này. Ok luôn đấy nhá. Đấy. Mình sẽ test nắp vào để test cho các bạn xem nhé, xem còn bệnh gì nữa không nhá. Các bạn nhớ tra thêm mỡ hoặc là nhớt ở đây vào cái cho quạt nhá, bổ sung cái tản nhiệt này. Tản nhiệt này, cái keo tản nhiệt nhé, để cho nó bếp nó hoạt động nó chuẩn chỉ nhé. Đây là mình cũng đã tra rồi này, bạn nhìn thấy cái vết bóc này, đã tra rồi này. Cái này mình đã cố định lại như ban đầu nhé, và mình sẽ lắp bếp vào để test cho mọi người xem này. Con này khả năng cao là lúc ban đầu là chỉ đun nước nó bị cạn quá nhá. Dùng cái bếp Nhật thì mình thích nhất cái khả năng hay của nó, khi mình lỡ chạm vào dây là nó sẽ tuột ra để bảo đảm an toàn. Nhiều khi đi mắc dây, mình đi qua mình mắc dây vào mà nó nhiều khi nó rơi cả bếp vỡ tan nhá. Đây mình cũng tự tin là nên là mình lắp vào thôi, chứ cũng chưa xong đâu. Cái bếp nó có độ kênh lên, nên là mình muốn nó không có độ kênh, nó chạy để mình test công suất nó. Đây, cấp nguồn cắm vào để mình để lòng nồi nhá. Mình bật bếp lên nhá, bấm một cái thôi, bật nguồn lên này, bấm một cái này, bật lên này, công suất max tối đa này. Cái này nó có chia vòng nhiệt nhá, vòng nhỏ này, mình đun bếp bé này. Nếu mà con này mà muốn đạt công suất max công suất thì theo mình nghĩ nó phải có cái vòng nhiệt, cái xoong nó, hoặc cái chiếc chảo hay gì nó có diện tích nó đế nó bằng cái vòng này. Nên là mình đặt cái bếp nó có công suất thấp nhá. Mình thử cái xoong bé đấy, xoong bé này. Ăn 1300W max công suất. Mình thay bằng cái lòng nồi to hơn nhé.
Động nồi to hơn liệu nó có bắt công suất nó lớn hơn không. Ồ, nó vẫn thế này, không có gì, ăn hơn một chút thôi, ăn hơn 1.300 một chút thôi. Đang sửa thì có khách vào sửa cái nồi cơm. Những cái dòng này nhá, dòng này thì công suất nó rất là thấp này, được cái mình theo mình dùng là nó không cắm nhầm, nó khá là bền. Bếp rất là nặng nhá các bạn. Bác nào mà đã dùng cầm một cái bếp tàu với một cái bếp đơn Nhật bãi này có biết thấy nó rất là đầm tay luôn. Dòng này thì đun nó chậm nhé, chậm, nhiều khi chậm hơn cả những cái bếp công suất thấp của tàu thôi. Cái này thì mình nghĩ là khả năng nó sẽ không bị một cái pan nào nữa đâu. Mình nghĩ là cái bản thân là khi đun, các bạn đun nhé, các bạn quên xoong này, đun quên xoong là nó nóng quá, là cái phần mặt kính nó nóng quá nên nó ngắt thôi. Và cái phần bệnh thứ hai là cái bệnh mất nét thì mình đã xử lý rồi. Đấy, ok nhá. Cái video này thì nó cũng được cái hai pan siêu tốc, nó cũng đơn giản. Và cái này nó cũng hai cái bệnh mất nguồn thôi, mất nguồn để cái bàn đơn giản. Đấy, các bạn thấy video mình chia sẻ hữu ích thì cho mình một like nhé, tăng đề xuất cho nhiều các bác có thể xem được video của em nhiều hơn nhé. Nhớ like nhé, và đăng ký và comment nhiều hơn thì video của em sẽ đưa tới thật nhiều người xem hơn nhé. Hy vọng là nó sẽ giúp ích cho các bác xử lý những cái lỗi đơn giản nhất. Còn những cái lỗi phức tạp thì chắc chắn là các bác phải mang ra thợ chuyên như em rồi, xử lý cho nó nhanh gọn mà không gây ra những cái hậu quả đáng tiếc nhé. Rồi, video em đã ra, em xin dừng lại ở đây nhé. Cảm ơn các bác.